Anh em cho tôi hỏi thiệt nè, mấy ông bà đã bao giờ ngồi trong phòng họp, nghe sếp chém gió một tràng về hệ sinh thái đổi mới sáng tạo như thể mới rớt xuống từ hành tinh khác chưa? Rồi tự hỏi, ủa, ổng đang nói cái quái gì vậy trời? Quay sang nhìn thằng đồng nghiệp, ánh mắt hai đứa chạm nhau như nói, ủa, sao ổng lại làm sếp, còn tụi mình thì cày deadline tới sáng nhưng chỉ nhận lương đủ sống thôi không? Nhưng đây mới là cú twist, không chỉ công ty của mấy ông đâu. Toàn xã hội đang gặp một dịch bệnh cấp cao. Những người kém năng lực lại rất thường leo được lên đỉnh quyền lực. Từ CEO đến chính trị gia, từ sếp tổ trưởng đến, mấy ông livestream chữa bệnh bằng niềm tin. Và câu hỏi cay đắng là, tại sao người thật sự giỏi thì hay bị ngó lơ? Còn mấy ông nổ banh nóc, thiếu năng lực nhưng thừa tự tin, lại được tung hô không? Hôm nay, tôi người chuyên bóc phốt quyền lực một cách hợp pháp và đầy nghệ thuật sẽ đưa anh em xuyên vào thế giới ngầm của sự bất tài, nơi mà nói hay hơn làm giỏi, nịnh bợ thắng trí tuệ. Và triết gia Niccolò Machiavelli cũng phải gật gù trong mộ vì đã đoán trúng chen từ 500 năm trước. Các vấn đề triết lý chính trị, tâm lý học lãnh đạo và cú phốt tổ chức, tất cả sẽ có trong video này. Vừa hài, vừa thâm, vừa tỉnh. Không chỉ để cười mà để tỉnh táo trước khi bị ngu lây. Hả? Vậy thì anh em đừng quên nhiệm vụ đầu tiên là comment xuống tên sếp đồng nghiệp hay thánh bất tài từng khiến mấy ông muốn đi tu. Ai comment hay nhất, tôi pin lên đỉnh comment cho bà con đọc sáng mắt ra. Đây không phải lời kêu gọi, đây là một cảnh báo sinh tồn. Nếu không share video này, thì ngày mai mấy ông vẫn sẽ làm việc dưới trướng một thằng chẳng biết mình đang làm gì. Chọn đi, like, subscribe kênh Nhất Thế Giới và share mạnh để cứu thế giới khỏi đại dịch bất tài nhé. Tại sao mấy người kém năng lực lại hay làm lãnh đạo? Anh em, tôi vừa bóc phốt, bất tài lên ngôi vì biết diễn. Nhưng sau mấy tay miệng to đầu nhỏ lại thắng hở. Nào để tôi lôi ông tổ Niccolò Machiavelli ra, ổng là cha đẻ chính trị thực dụng thời Phục Hưng, đã lỡ miệng phun ra chân lý sặc mùi sát thương từ thế kỷ 16. Thà bị ghét còn hơn bị lờ đi, và nếu không thể vừa được yêu vừa được sợ, thì hãy để thiên hạ run sợ. Machiavelli, The Prince. Đúng rồi đó, Machiavelli nói thẳng, quyền lực không dành cho người giỏi nhất, mà cho kẻ khôn nhất, lì nhất và mặt dày nhất. Hả? Ủa? Cái gì? Sự thật khó chịu là đôi khi thông minh lại chính là điều cản trở bạn đạt được quyền lực. Hiểu được nghịch lý này có thể là chìa khóa để bạn nhận diện các thế lực thao túng trong xã hội hoặc thậm chí giúp bạn tìm ra con đường đến với sự ảnh hưởng. Ai cũng thấy bạn thể hiện thế nào, nhưng thực sự ít người biết bạn là ai. Những nhà lãnh đạo thể hiện quá nhiều trí tuệ thường tự tạo rắc rối cho chính mình. Tại sao hả? Thông minh mà lại thua hả? Đúng vậy. Nghịch lý Machiavelli, càng thông minh, càng tạch. Cú twist của lịch sử là thông minh lại thường bị loại sớm khỏi bàn chơi quyền lực. Tại sao lại như vậy? Vì người giỏi hay suy nghĩ phức tạp, hay đấu tranh đạo đức, lại còn tự soi lỗi bản thân. Ba combo này mà bước vào chính trường là như tự bắn mình vào chân. Trong khi mấy người bất tài thì sao? Họ hành động không cần suy nghĩ, nói dối không cần kịch bản, và lên chức mà không cần trình. Nghe tôi bóc nha. Trí tuệ thường kèm với các đặc điểm như suy nghĩ phức tạp, cân nhắc đạo đức và sự tự nhận thức. Những thứ này sẽ trở thành bất lợi trong cuộc đấu tranh quyền lực. Suy nghĩ phức tạp, người thông minh phân tích sâu, kiểu nếu làm A thì B, C, D sẽ thế nào. Trong khi mấy tay bất tài chỉ cần gào hét lên, làm A đi, tao bảo được là được. Kết quả, họ hành động nhanh, cướp lấy thời cơ. Cân nhắc đạo đức, người giỏi có lương tâm sẽ đắn đo có nên làm không, có ảnh hưởng đến ai không. Còn lãnh đạo bất tài thì sao? Đúng sai gì, lên được ghế là đúng hết. Không ngại chơi bẩn, nên họ thắng. Tự nhận thức, hay nói cách khác, dễ thấy lỗi của bản thân và tự nghi ngờ chính mình. Người giỏi thường biết điểm yếu của mình, nên khiêm tốn. Còn kẻ dốt thì lúc nào cũng nghĩ, tao giỏi sẵn rồi, học thêm làm gì. Tự tin kiểu điếc không sợ súng, ngu không sợ gãy. Và thế là sao? Thế là người bất tài thường có một lợi thế chết người là không biết mình dở, không sợ sai, làm liều như thật. Hãy nhớ đến Socrates, người ta gọi ổng là triết gia số 1 lịch sử nhân loại. Người thông minh vãi, chất vấn cả Athens, nhưng kết cục thì sao? Vẫn bị dân Athens vote cho uống thuốc độc, vì ổng quá nguy hiểm. Đó, thông minh nhưng không khéo miệng thì chỉ ăn cám.
Còn nhìn Stalin kìa, có phải thiên tài gì đâu. Nhưng lên nắm quyền thì khỏi bàn, thủ đoạn như phim hành động, loại hết đối thủ, dựng hình tượng bố già bất khả xâm phạm. 3 triệu hồng quân dưới tay ổng cày nát phát xít Đức, khiến Hitler phải cưới vợ gấp rồi tự sát trong hầm luôn, chấm dứt Thế chiến thứ 2. Ê, nhưng đừng lộn, tôi không bảo Hitler không thông minh nha. Ổng cũng là một tên độc tài điên khùng, khét tiếng tàn ác. Mà nếu anh em muốn hiểu mấy thằng bạo chúa lên đỉnh như nào, recommend xem How to Become a Tyrant trên Netflix nha. Coi xong, biết ngay trở thành kẻ độc tài không khó. Đừng tin tôi, nghe khoa học nè. Nghiên cứu Journal of Management 2017 chỉ ra trí thông minh, IQ giúp ta làm lãnh đạo, nhưng chỉ đến ngưỡng 120. Trên đó, IQ cao hơn lại khiến anh em khó lên chức sếp. Tại sao hả? Vì mấy ông quá phức tạp, không đủ tự tin giả trân để thuyết phục đám đông đó. Bất tài thì không biết mình dốt, nên cứ lao lên và thắng. Nhìn Nguyễn Xuân Phúc nè, từng được tung hô năng động khắp TV, phát biểu lung linh, nhưng năm 2023 bị miễn nhiệm vì bê bối Việt Á. Chiêu trò truyền thông chuẩn bài, nhưng năng lực quản lý thì sao? Anh em tự hiểu nha. Hay trong ngành công nghệ, những nhà sáng lập nói với giọng điệu đầy tầm nhìn, thường nhận được nguồn vốn lớn vượt qua cả những doanh nhân dày dặn hơn và thực tế hơn là Adam Neumann của WeWork, mô hình kinh doanh lởm chởm nhưng tự tin ngút trời, giọng điệu tầm nhìn vĩ đại hút hàng tỷ đô và cả đám fan cuồng chỉ bằng mồm. Hả? Ok anh em, tôi vừa bóc phốt, thông minh quá đôi khi là cái tội. Anh em từng gặp ông sếp nào siêu tự tin nhưng làm sai bet chưa? Hoặc đồng nghiệp thông minh bị chơi bẩn vì quá khôn? Comment kể drama công sở ngay tôi đọc hết, pin comment cay nhất. Thế giới này không thuộc về người giỏi nhất, mà thuộc về người dám bước lên trước khi bị hỏi có đủ trình hay không. Và đôi khi, cái sự lì còn leo nhanh hơn cái sự logic. Nhưng chưa hết đâu. Phía sau sự trỗi dậy của mấy kẻ bất tài còn có hệ thống tâm lý học và cấu trúc quyền lực nâng đỡ nữa cơ. Ở phần sau, tôi sẽ bóc trần mấy chiêu ảo thuật tâm lý biến bất tài thành lãnh đạo, và làm sao mà sự dốt nát lại được cả hệ thống bảo kê. Anh em sẵn sàng chưa? Cùng nhau bước vào vùng đất mê trận quyền lực với tôi nào. Yes! Let's go! Những yếu tố tâm lý và cấu trúc dẫn đến xu hướng này. Để hiểu vì sao mấy ông nội bất tài sau lại dễ thành lãnh đạo vậy, chúng ta phải tạm bước vào não của họ. Hả? Đúng vậy, chui vào bộ não trống rỗng nhưng đầy tự tin của họ đó, để thấy được điều mà khoa học gọi là ảo giác trình độ. Hiệu ứng Đăng Ninh Kruger, tự tin bóc phét. Đầu tiên, hãy gặp anh bạn hiệu ứng Đăng Ninh Kruger, thiên kiến nhận thức khiến kẻ dốt tự tin như vua. Tâm lý học nói, người dở thường đánh giá quá cao năng lực bản thân, còn người giỏi lại khiêm tốn vì biết mình còn thiếu. Đây là cây cột chống trời cho mọi ông thần bất tài, ảo tưởng trình độ. Hiệu ứng Đăng Ninh Kruger là hiện tượng tâm lý mà người kém năng lực nhất thường lại là người tự tin nhất về khả năng của mình, trong khi những người giỏi thực sự thì lại hoài nghi và khiêm tốn. Hiểu nôm na là kẻ ngu nghĩ mình thông thái, người không biết mình là kẻ ngu. Vì sao người kém lại tự tin như vua vậy hả? Theo nghiên cứu của Đăng Ninh và Kruger năm 1999, những người kém nhất lại thường tự tin nhất vì họ không đủ thông minh để nhận ra là mình dốt. Nói nôm na, muốn biết mình ngu thì phải đủ khôn để nhận ra điều đó. Nhưng éo le là, người ngu thì đâu đủ khôn. Kết quả, họ nghĩ mình thiên tài, trong khi người giỏi thật thì lúc nào cũng tự hỏi, không biết mình còn thiếu cái gì. Giờ anh em hiểu tại sao người giỏi lại thường hay im lặng, còn kẻ yếu kém thì lại phát biểu liên tục trong các buổi họp chưa? Đơn giản thôi, không biết mình sai thì cái gì bạn nói ra cũng có vẻ đúng. Wow! Nhìn Sam Bankman-Fried, cựu CEO FTX, tự xưng là vua crypto, ăn mặc lôi thôi nhưng diễn thuyết kiểu tôi cứu thế giới tài chính. Kết quả, lừa đảo hàng tỷ đô, sụp đổ năm 2022. Ngày 12 tháng 12 năm 2022, Bankman-Fried bị chính quyền Bahamas bắt giữ và dẫn độ về Mỹ, rồi giờ ngồi thiền trong tù. Hay gần đây, có Phạm Nhật Vượng, ông trùm Vingroup tự tin tuyên bố VinFast sẽ chinh phục thị trường Mỹ, khoe xe điện cạnh tranh với Tesla. Nhưng thực tế, xe lỗi liên tục, doanh số ở Mỹ thảm bại, nhà đầu tư khóc ròng,
giờ showroom đóng cửa đồng loạt bên Mỹ và mấy nước Âu Châu luôn rồi. Đấy, tự tin thì mắc, nhưng năng lực chinh phục quốc tế thì vẫn xuống đáy biểu đồ. Hả? Tác hại của hiệu ứng Dunning-Kruger là tạo ra lãnh đạo bất tài nhưng tự tin, dễ thuyết phục người khác, dễ leo lên chức cao nhờ nói có trọng lượng. Đè bẹp người có năng lực thật vì người giỏi thường dè dặt, không thích khoe khoang. Tổ chức rối loạn vì người nói to nhất lại là người biết ít nhất. Người giỏi thường biết mình chưa đủ, còn người ngu thường nghĩ tôi đủ để làm lãnh đạo rồi. Charisma và storytelling khi tài ăn nói lên làm sếp. Người bất tài mà thành lãnh đạo giỏi thường nhờ hai thứ. Charisma, sức hút cá nhân bá cháy ánh mắt sâu thôi miên. Giọng nói truyền cảm khiến đám đông mê mẩn. Storytelling, biết kể chuyện thần sâu. Chỉ cần biết nói chúng ta sẽ thay đổi thế giới là thiên hạ vỗ tay dù chưa hiểu cái quái gì. Hả? Các hiệu ứng tâm lý hỗ trợ. Halo effect, nếu bạn ăn mặc đẹp, nói trơn tru người ta mặc định bạn giỏi mọi lĩnh vực dù bên trong rỗng tuếch. Glittering generalities, dùng lời hay ý đẹp, mấy từ lung linh như đổi mới, tầm nhìn, quyết tâm toàn diện để đánh vào cảm xúc, khiến ai nghe cũng thấy xúc động. Wow. Trong xã hội ngày nay, đặc biệt là môi trường công sở, chính trị hay truyền thông, một thế giới tràn ngập thông tin mà sự tự tin có thể được hiểu nhầm là năng lực. Họ không biết làm, nhưng họ biết nói. Trong thời đại ồn ào này, nói hay có thể thay thế làm giỏi. Người có khả năng kể chuyện hấp dẫn, gợi cảm xúc, biểu cảm lôi cuốn, thường được tin tưởng, tôn sùng, dù không làm được gì cụ thể. Vì sao người nói hay lại được tin tưởng? Con người bị cảm xúc chi phối, lời nói trôi chảy, truyền cảm, dễ đánh lừa cảm giác rằng người này giỏi thật. Storytelling khiến thông tin dễ nhớ, người kể chuyện hay sẽ khiến khán giả nhớ thông điệp, tạo ấn tượng lâu dài. Người quyết đoán, nói mạnh mẽ được ví như là lãnh đạo, dù nội dung họ nói là vô nghĩa. Con người chúng ta mê chuyện hay, nên mấy tay bán khói với tài ăn nói bá đạo dễ thắng hơn kỹ sư giỏi nhưng nhát nói. Bọn họ không cần năng lực, chỉ cần họ giỏi diễn sâu. Trong nội bộ tổ chức, kẻ giỏi nói thường leo cao hơn người giỏi làm. Thực tế, người giỏi chuyên môn thường ít nói, tập trung vào làm. Người giỏi nói thì thường thuyết trình tốt, biết cách lấy lòng sếp, tạo hình ảnh tự tin lãnh đạo, bản lĩnh. Ở chốn công sở, nói đúng không bằng nói hay, mà nói hay không bằng nói để sếp nghe lọt tai. Chẳng hạn như Elizabeth Holmes của Theranos, Mỹ, còn được gọi là nữ Steve Jobs, với ánh mắt thôi miên và câu chuyện y học cách mạng một giọt máu cứu cả thế giới. Dù bà chẳng biết gì về công nghệ y tế, nhưng giọng trầm, ánh mắt sâu như hồ. Và câu chuyện cứu cả thế giới đã lừa nhà đầu tư hàng trăm triệu đô, được mời lên TED, Ford, Time. Nhưng sự thật, công nghệ không hoạt động, sụp đổ năm 2018. Mọi thứ chỉ là trình diễn. Wow. Hay Tổng thống Mỹ Donald Trump, dù bạn thích hay ghét, Trump vẫn là một bậc thầy charisma, nói đơn giản, lặp lại, tạo slogan mạnh mẽ, Make America Great Again, phát biểu như showman, dí dỏm, tự tin, cực kỳ thu hút truyền thông. Rất nhiều chính sách không logic, thiếu căn cứ, nhưng vẫn thuyết phục được hàng triệu người nhờ cách thể hiện. Một vài sách kể chuyện trên mây, một vài start-up tham gia gọi vốn, chưa có sản phẩm, chưa test thị trường, chỉ có bản vẽ ý tưởng nhưng tung hô như thể sắp thay đổi thế giới. Nói chuyện cực hút, tầm nhìn cực xa, nhưng khi hỏi đến mô hình kinh doanh, doanh thu thì câm như hến. Oh yes. Tóm lại, charisma là con dao hai lưỡi. Nó có thể giúp người tài tỏa sáng, nhưng cũng giúp kẻ dốt trèo lên đầu người khác. Hả? Storytelling giỏi có thể khiến bạn nổi tiếng, nhưng nếu bạn chỉ kể được chuyện mà không làm được việc thì bạn nên đi làm diễn viên, đừng làm lãnh đạo. Cấu trúc quyền lực, trung thành hơn năng lực. Giờ đến phần cây nè anh em, cơ cấu quyền lực thường chọn người trung thành hơn người giỏi. Sếp bất tài sợ người giỏi làm lộ tật, nên chỉ thăng chức cho đám yes men biết gật đầu. Trong nhiều tổ chức, chúng ta không cần giỏi, chỉ cần biết mở mồm nói dạ đúng rồi anh, em hoàn toàn đồng ý, ý anh rất sâu sắc. Câu thần chú giúp nhiều người lên làm sếp, leo lên nhờ khả năng, gật mạnh và không đặt câu hỏi. Hả? Một lãnh đạo bất tài sẽ luôn bao quanh bởi những người kém hơn, vì người giỏi sẽ khiến họ thấy bị đe dọa. Trong nhiều hệ thống tổ chức,
đặc biệt là các tổ chức quan liêu, độc đoán hoặc chính trị nội bộ nặng. Yếu tố được đề cao không phải là năng lực chuyên môn, mà là trung thành tuyệt đối với cấp trên. Trung thành nghĩa là không phản biện, không dám nói sự thật, luôn gật đầu với lãnh đạo dù lãnh đạo sai. Tại sao điều này lại xảy ra hả? 1. Người đứng đầu sợ bị đe dọa. Sếp yếu kém sẽ không thích những người tài giỏi ở cấp dưới, vì sợ dễ lật tẩy sự dốt nát của mình và dễ bị lật ghế. Họ cần người phục tùng, chứ không cần người tranh luận. Người giỏi không dễ sai khiến và họ thường không thèm nịnh. 2. Sự an toàn hệ thống. Cấp trên muốn sự ổn định, không thích bị chọc ngoáy vào sai lầm của mình, chọn người im lặng, ngoan ngoãn để giữ trật tự. Tạo ra mô hình, đừng làm tốt hơn sếp, hãy làm sếp yên tâm. Nên họ tuyển đệ tử trung thành, mấy ông nói gì cũng chuẩn luôn sếp ơi, từ từ leo lên bằng kỹ năng phục tùng tuyệt đối. Trong hệ thống độc hại, người trung thực là kẻ thù, còn kẻ biết gật đầu là tài năng cần phát triển. Hiệu ứng phụ, tổ chức tự làm ngu mình đi. Người giỏi nản, nghỉ việc hoặc chuyển sang mốt, im lặng, làm cho xong. Người kém cứ leo lên, đào tạo ra lứa tiếp theo, còn kém hơn. Ý tưởng mới bị bóp nghẹt, tổ chức trì trệ, mục nát từ bên trong. Trung thành không sai, nhưng khi trung thành trở thành tiêu chí số 1, còn năng lực chỉ là tiêu chí phụ, thì tổ chức đó đang tự chôn mình sống. Ở những nơi mà trung thành xem trọng hơn năng lực, thì sếp không cần người giỏi, họ cần cái bóng biết gật đầu. Còn mấy anh em, nếu giỏi và có chính kiến, hoặc mấy ông sẽ bị loại, hoặc mấy ông phải học cách giả vờ ngu. Hãy nhìn vào Hugo Chavez ở Venezuela, bao quanh bởi đám gật đầu, hô khẩu hiệu giải phóng kinh tế nhưng đẩy đất nước vào khủng hoảng, dân đói khổ. Hay tại Bắc Triều Tiên, mô hình tuyệt đối trung thành từ lãnh đạo cao nhất đến tầng lớp dưới, tất cả được chọn không phải vì tài năng, mà vì sự trung thành tuyệt đối với Kim Jong-un. Người giỏi mà có ý tưởng trái chiều sẽ biến mất không dấu vết. Trong các công ty lớn, nhiều vị trí quản lý được chọn không phải vì giỏi chuyên môn, mà vì chơi thân với sếp, không gây rắc rối và không thách thức quyết định của lãnh đạo cấp cao. Sếp dở chỉ thích tay nịnh bợ, còn kỹ sư giỏi, nhà khoa học thật bị đẩy ra rìa. Drama công sở ai cũng gặp, đúng không nào? 7 đơn giản và bất lợi của người có đạo đức. Muốn thắng trong trò chơi quyền lực, đôi khi anh em phải chút đi hoặc xấu xa lên. 7 đơn giản, người ta thích nghe cái dễ hiểu, dù nó sai. Tâm lý học đằng sau là não con người thích thông tin đơn giản, rõ ràng, dễ nhớ. Còn sự thật thì thường phức tạp, mâu thuẫn và khó tiêu hóa. Kết quả, người nói đơn giản, dễ được tin. Còn người nói đúng nhưng phức tạp thì dễ bị bỏ qua. Xã hội không thích nghe sự thật khó nuốt. Xã hội thích những câu trả lời đơn giản, dễ hiểu, dù sai bét. Ví dụ dễ hiểu, kẻ bất tài, chúng ta thất bại vì lười biếng. Tôi sẽ giải quyết hết, tôi sẽ làm mọi người chăm chỉ hơn. Nghe sướng. Người hiểu hệ thống, thất bại là do cấu trúc lương không khuyến khích sáng tạo, quy trình rối rắm, cần tái cấu trúc, cải tổ, đánh giá hệ thống. Nghe mệt, ai được lòng đám đông hơn hả? Rõ ràng là người đầu tiên. Một câu sai nhưng đơn giản, dễ được vỗ tay hơn một sự thật đúng nhưng rối não. Con người khao khát sự chắc chắn, nên mê câu trả lời đơn giản như tôi giải quyết hết, hơn sự thật phức tạp kiểu cần đánh đổi. Chuyên gia thật hiểu sự phức tạp, còn bất tài chỉ biết tung khẩu hiệu. Donald Trump, I will build a wall. Tôi sẽ xây lên một bức tường. Một câu nói đơn giản gọn, hình ảnh rõ ràng, nghe là hiểu liền. Không cần giải thích hệ thống nhập cư luật pháp, chi phí, logistics gì cả. Nghe xong là dân gật đầu cái rực. Chân lý, đơn giản là sức mạnh, bất kể đúng sai. Nicolas Maduro ở Venezuela từng khoe thành công trên TV để che khủng hoảng, đánh lạc hướng dân chúng. Hay Nghị định 168 vừa rồi ở Việt Nam, phải phạt nặng mới chấm dứt được vi phạm. Chúng ta chỉ cần nâng cao ý thức là xong. Nghe mượt, đúng kiểu dân thích, nhưng thiếu giải pháp thực sự, không xử lý gốc rễ. Nói chung,
Người biết sự thật thì nói câu nào cũng thấy phức tạp, còn người không biết gì thì nói câu nào cũng thấy hay. Bất lợi đạo đức, người có nguyên tắc thường khó leo cao. Nghe có vẻ buồn, nhưng là sự thật. Người trung thực, có đạo đức, chuẩn mực, thường không dùng mánh khóe, không chơi thủ đoạn, không chơi bẩn, không nịnh sếp nên dễ bị mấy tay mưu mô vượt mặt. Kiểu như người giỏi bị sếp chơi xấu vì không chịu nịnh hót. Vì thế, những người như vậy khó mà hòa nhập vào một hệ thống đầy toan tính. Trong khi đó, kẻ bất tài nhưng vô liêm sỉ lại sẵn sàng chơi chiêu, đấu đá nội bộ, tân bốc sếp, đạp người giỏi, bịa số liệu, nhận công người khác. Kết quả, leo như lên thang máy, còn người có đạo đức thì leo thang bộ, xong còn bị chặn cầu thang. Hả? Tâm lý học quyền lực. Machiavelli từng viết một người cai trị khôn ngoan không nên giữ lời nếu điều đó gây bất lợi cho mình. Nghĩa là đạo đức quá mức sẽ tự làm khó bản thân trong môi trường quyền lực độc hại. Nhìn lại Elizabeth Holmes, Theranos biết rõ sản phẩm không hoạt động nhưng vẫn trình bày như sắp cứu thế giới. Đạo đức hả? Bỏ qua. Còn kết quả, gọi được gần 1 tỷ USD đầu tư, leo lên danh sách Forbes. Trong nội bộ công ty, người trung thực báo cáo rủi ro, bị đánh giá là gây hoang mang. Người che giấu, báo cáo tốt đẹp, được khen biết làm lãnh đạo. Trong tổ chức độc hại, người trung thực trở thành mối nguy hiểm, còn người đạo đức thì lại bị xem là vật cản trở. Còn thằng chơi dơ, nịnh sếp, đạp người khác lại là tài năng trẻ cần phát triển. Sự thật không đơn giản và đạo đức không nhanh giàu. Cả hai điều đó khiến người giỏi luôn gặp bất lợi trong cuộc chơi của kẻ bất tài. Tương tác với tôi chút nè, anh em đã từng bị thua trong một cuộc họp vì bạn nói sự thật thay vì nói điều dễ nghe chưa? Có từng bị lấn át bởi một người nói thì hay mà làm thì như hạch không? Trong tổ chức của mấy ông, nói thật có được thưởng không, hay bị trù dập? Anh em ơi, tới đây thì chắc ai cũng hiểu rõ rồi ha, mấy chiêu trò tâm lý, cơ cấu và những mánh khóe giúp bất tài leo lên đỉnh. Nhưng khoan, đỉnh nào mà không có chân chống chứ, phải không? Không có tổ chức độc hại, cơ cấu hư hỏng và những kẻ chống lưng thầm lặng thì bất tài có mà leo cây. Trong video tới, tôi sẽ cho anh em thấy cách các tổ chức biến một kẻ không biết gì thành thủ lĩnh quyền lực như thế nào, hay hệ thống biến một thằng lính mới khờ khạo thành lãnh đạo thần thánh. Nên nhớ, bất tài không tự nhiên sinh ra. Vì thế, mấy ông đừng ngại bấm nút đăng ký kênh Nhất Thế Giới ngay để không bỏ lỡ cú lật mặt tổ chức cực căng trong các phần sau nhé. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong các video tiếp theo. Bye!